Rồi sao mày lại bay rồi? Tại sao mày có siêng lực mà tao không có? Mẹ nó tím tiếng ghê à. Wow. Chào về. Chào mừng anh em quay lại với chuyên mục review và thảo luận về game cùng Kigato. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với một con game ngắn cũng đến từ nhà phát hành Việt Nam dạo gần đây, mang đậm phong cách phim hoạt hình những năm thập niên 90. Bad Parenting 1, Mr. Red Face, hay theo như tôi dịch tiếng Việt là Phụ huynh tồi phần 1, Ông mặt đỏ. Game được nói là dựa trên một câu chuyện có thật. Chính vì vậy, câu chuyện khá ngắn và tập trung đi thẳng vào vấn đề. Cũng khá ít các hiện tượng siêu nhiên hay tâm linh rùng rợn. Các cảnh jump scare ít nhưng chất lượng, và cũng củng cố thêm vào các sự việc diễn ra trong mạch truyện chính. Và sau đây, chúng ta sẽ cùng đi vào tìm hiểu điều gì đã xảy ra trong Bad Parenting nhé. Gia đình nọ có 3 người là bố, mẹ và con trai. Hôm nay sinh nhật con trai, mẹ đi làm về trễ và quên mất sinh nhật đứa con của mình. Từ đây ta cũng có thể thấy mẹ là một người vô cùng bận rộn, đi sớm về khuya. Và đây có lẽ cũng không phải lần đầu mẹ về trễ như này. Mẹ có nhắc tới một nhân vật là ông mặt đỏ, và mẹ nói nếu con trai ngoan, cậu sẽ được ông mặt đỏ tặng quà vào đúng ngày sinh nhật của mình. Sau khi chơi game, chúng ta cũng biết được rằng ông mặt đỏ ở đây chính là người bố khi say rượu, chứ thật ra không có nhân vật huyền thoại bí ẩn nào hết. Cậu bé ngoan ngoãn nghe lời bố mẹ, đi vào phòng mình để đi ngủ và không hề oán trách nửa lời. Mặc dù đứa trẻ nào cũng muốn được nhớ tới, được tổ chức sinh nhật và được tặng quà. Món quà khi cậu mở mắt ra vào ngày hôm sau chính là một con búp bê trông y hệt cậu. Con búp bê tự xưng là món quà được ông chủ dùng phép thuật để tạo ra và sẽ luôn ở bên cạnh cậu bé. Con búp bê này cổ bị lỏng và nghiêng hẳn về một bên. Và ta cũng biết được rằng chủ nhân của con búp bê này chính là ông mặt đỏ, bố của con trai. Vào đêm sinh nhật đã đi vào phòng cậu bé. Con búp bê đó tượng trưng cho cậu con trai. Đêm đó cậu đã bị chính bố ruột của mình bóp cổ đến chết trong đêm sinh nhật của cậu. Linh hồn nhỏ bé tội nghiệp chết oan uổng đó không thể nào siêu thoát và đã vất vưởng trên trần gian được 14 ngày. Cậu chết mà không hề biết bản thân mình đã chết. Cái chết quá đau đớn đến mức cậu tự để bản thân quên đi và nghĩ rằng bản thân mình vẫn còn sống. Lý do cho sự điên cuồng của bố làm vậy với con trai là vì ông nghi mẹ ngoại tình với kẻ khác nên mới đi sớm về khuya như thế. Ở đây chúng ta không thể nào đoán chắc được là người mẹ có thực sự đi ngoại tình như lời ông bố nói hay không, hay đó chỉ là sự đổ lỗi của một gã đàn ông nát rượu, gia trưởng và ở nhà sống ăn bám vợ. Nhưng ta có thể chắc chắn một điều rằng mẹ là trụ cột kinh tế chính trong nhà. Đó cũng lý giải phần nào lý do trong ký ức của cậu bé, bà mẹ luôn ít khi xuất hiện và thường xuyên thất hứa. Mẹ và bố có lẽ đã ly thân từ lâu. Việc phòng của hai người này là hai chiếc giường đơn lẻ, và việc họ cứ gặp là cãi vã mạt sát nhau có lẽ đã xảy ra rất nhiều, chứ không riêng gì một lần nào cả. Chính vì ít ở nhà nên sự chăm sóc của ba mẹ chỉ có thể dành qua những tờ nốt và những món ăn làm sẵn. Đó là tất cả những gì bà có thể làm cho con trai của mình, vì quỹ thời gian quá ít ỏi mà bản thân có, khiến đứa con gần như bị bỏ mặc. Đứa con có lẽ đã bị đánh đập rất nhiều, chút giận khi mẹ không có nhà. Oán trách và bất mãn của ông bố cộng thêm việc rượu chè beta đã biến ông trở thành một người bố tồi tệ và bạo lực lên chính đứa con trai ruột của mình vô số lần. Thế nhưng cậu con trai vẫn hết mực yêu thương bố. Một tình cảm vô cùng ngây ngô, trong sáng của đứa trẻ dành cho đấng sinh thành, để rồi đổi lại là cái chết tức tưởi. Có lẽ sau khi nguôi giận vì trận cãi vã với người chồng vô tích sự của mình, khi quay về nhà để đón con trai rời đi, bắt đầu một cuộc sống mới, người mẹ mới bàng hoàng phát hiện mọi thứ đã quá trễ. Trễ trong việc bảo vệ đứa con non nớt của mình, trễ trong việc có trách nhiệm nuôi dưỡng và yêu thương đứa con mình nên người. Và thường những cái chết oan khuất như vậy, lưới trời lồng lộng, kẻ ác khó thoát. Thực sự đứa con chưa thể siêu thoát. Thế nên cậu đã báo cho mẹ mình biết một cách vô thức nơi mà bố đang lẫn trốn sau cái chết của mình. Trong vô thức, cậu cũng muốn bản thân được siêu thoát. Ông bố từ ngày giết chết con trai mình vì giận cá chém thớt do phẫn uất với vợ. Không thể làm gì được vợ vì vợ là trụ cột kinh tế nên trút hết uất ức cũng như định kiến gia trưởng lên người đứa con. Không ngày nào là ông ta được sống yên ổn, lúc nào cũng nhìn thấy đứa con mình ra tay sát hại tới báo mộng.
Chính vì ông lòng dạ ác nhân nên mới nghĩ rằng con trai tới đòi mạng. Nhưng thực tâm, cậu bé chỉ muốn cứu bố mình và mong bố sẽ về nhà với mình, để nhà lại là một gia đình 3 người như xưa. Ác giả ác báo, ông bố bị bắt, ba mẹ thì có vấn đề trầm trọng về tinh thần, không uống thuốc đúng liều sẽ sinh ra ảo giác đứa con vẫn còn sống. Game được nói là dựa trên một câu chuyện có thật. Chính vì vậy, trong game ta cũng được nhìn thấy số phận của những đứa trẻ khác chết oan uổng. Một đứa trẻ chết ở trong cốp ô tô, một đứa trẻ bị chôn sống và đứa còn lại thì bị chết cháy. Những đứa trẻ nhỏ bé tội nghiệp tới khi chết đi cũng không một lời oán trách. Và có lẽ như cậu bé nhân vật chính, ba đứa trẻ kia cũng do đấng sinh thành mà mới gặp nhau ở nơi đây. Sự thật đau lòng này mới là thứ khiến cho Bad Parenting trở thành tựa game tuy ngắn nhưng rất ám ảnh đối với người chơi nói chung, vì nó đánh thẳng vào tình thân và lòng người. Tựa game Bad Parenting này được ra mắt vào ngày 16 tháng 8 trên nền tảng cho các nhà phát triển game độc lập itch.io và lên sóng Steam vào ngày 9 tháng 10 cùng năm 2024. Con game được phát triển bởi Studio 2002. Nói cho sang mồm thế thôi, chứ studio này chỉ có một thành viên là Thế Anh. Anh làm đúng nghĩa công ty trách nhiệm hữu hạn một mình anh. Chào mừng anh em quay lại với chuyên mục review và thảo luận về game cùng Kigato. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với một con game ngắn cũng đến từ nhà phát hành Việt Nam, mang đậm phong cách phim. Chào mừng anh em quay lại với chuyên mục review và thảo luận về game cùng Kigato. Và hôm nay chúng ta